Hello, Giang bếp của tôi xin chào. Hôm nay mình hái rau ngót vào nấu canh. Cây rau ngót này mẹ mình cho mình đó. Sẵn bà chị cho 3 con khô cát sặc. Mình ngâm bia nửa ngày. Sau đó mình rửa sạch lại và mình phi hành tím lên chiên cá cho thật là vàng. Ra chợ thấy trái xoài tượng của Việt Nam nè. Mình mua về mình bào sợi ăn kèm với lại khô cá. Rau ngót mình chà muối rửa sạch, sau đó mình đã hầm xương sẵn rồi, bây giờ thả vô thôi. Đây là mâm cơm đơn giản trong gian bếp mẹ tôi. Mình xé miếng cá khô nè, mình ăn kèm với lại miếng xoài, nó vừa chua vừa mặn rất là ngon. Còn rau ngót mình hái tươi vô mình nấu với lại sườn non, phải nói là nó ngọt và nó mát ruột làm sao. Mong mọi người chúng ta luôn được khỏe mạnh và bình an.